Tổng thống Hoa Kỳ Trump đe dọa áp thuế đối với BRICS, Nga lên tiếng. Tổng thống đắc cử Hoa Kỳ Donald Trump đã yêu cầu các nước BRICS cam kết không tạo ra một loại tiền tệ mới hoặc hỗ trợ một loại tiền tệ thay thế cho đồng đô la Mỹ, nếu không sẽ phải đối mặt với mức thuế 100%. Chúng tôi đang yêu cầu các nước cam kết rằng họ sẽ không tạo ra một loại tiền tệ BRICS mới hoặc hỗ trợ một loại tiền tệ thay thế cho đồng đô la Mỹ. Nếu không họ sẽ phải đối mặt với mức thuế 100% và họ nên cân nhắc kỹ trước khi nói lời tạm biệt với nền kinh tế lớn của Hoa Kỳ. Trump viết trên mạng xã hội Truth Social, sẽ không có khả năng BRICS thay thế đồng đô la Mỹ trong thương mại quốc tế và bất kỳ quốc gia nào cố gắng sẽ nói lời tạm biệt với Hoa Kỳ. Ông tiếp tục, sau khi Hoa Kỳ và các đồng minh áp đặt các lệnh trừng phạt nặng nề đối với Nga, gia tăng sự bao vây và cô lập đối với Trung Quốc, các thành viên chủ chốt của BRICS đang cân nhắc việc thiết lập một loại tiền tệ chung cho khối. Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã phát biểu tại hội nghị thượng đỉnh BRICS năm 2023 tại Nam Phi rằng nhóm sẽ thúc đẩy cải cách hệ thống tiền tệ và tài chính quốc tế. Tổng thống Nga Vladimir Putin cũng cho biết các thành viên đang thảo luận về việc chuyển đổi giao dịch giữa các thành viên BRICS từ đô la Mỹ sang tiền tệ quốc gia. Đồng tiền chung BRICS dự kiến sẽ đủ mạnh để làm lung lay vị thế vững chắc của đô la Mỹ trong thương mại quốc tế. Tuy nhiên, vẫn chưa có lộ trình chính thức nào để thực hiện kế hoạch này. Điện Kremlin đã phản hồi vào ngày 31 tháng 1 trước lời đe dọa áp thuế đối với nhóm các nền kinh tế mới nổi BRICS của Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump nếu họ tạo ra đồng tiền riêng của mình. Vào ngày 30 tháng 1, Tổng thống Trump đã nhắc lại lời đe dọa áp thuế 100% đối với BRICS nếu các nước thành viên thay thế đô la Mỹ làm tiền tệ dự trữ. Người phát ngôn của Điện Kremlin Dmitry Peskov nhấn mạnh rằng nhóm BRICS, trong đó có Nga, không nói về việc tạo ra đồng tiền riêng của mình mà chỉ nói về việc tạo ra các nền tảng đầu tư chung. Đây không phải là lần đầu tiên ông Trump đưa ra những tuyên bố như vậy, đây không phải là lần đầu tiên, đã từng có những tuyên bố như vậy trước đây, khi ông ấy mới chỉ là tổng thống đắc cử. Ông Peskov nói với các phóng viên, vấn đề là BRICS không nói về việc tạo ra một loại tiền tệ chung và chưa bao giờ làm như vậy. BRICS đang nói về việc tạo ra các nền tảng đầu tư chung mới, cho phép đầu tư chung vào các nước thứ ba, đầu tư lẫn nhau, vân vân. Có khả năng các chuyên gia Hoa Kỳ sẽ phải giải thích chi tiết hơn về chương trình nghị sự BRICS với ông Trump. Điện Kremlin cho biết vào tháng 12 rằng bất kỳ nỗ lực nào của Hoa Kỳ nhằm buộc các nước sử dụng đồng đô la đều sẽ phản tác dụng. Nhóm BRICS ban đầu bao gồm Brazil, Nga, Ấn Độ và Trung Quốc, nhưng kể từ đó đã mở rộng. BRICS không có một loại tiền tệ chung, nhưng các cuộc thảo luận đã được tiến hành về việc tăng cường thương mại bằng các loại tiền tệ của các nước thành viên, sau khi phương Tây áp đặt lệnh trừng phạt đối với Nga vì xung đột ở Ukraine.